Bản tin COVID-19, hơn 11.000 ca ra viện, số mắc mới tương đương. Bộ Y tế cho biết ngày 21 tháng 9, cả nước ghi nhận 11.692 ca mắc mới COVID-19. Số bệnh nhân ra viện là hơn 11.000 ca, hôm nay, ca mắc mới tăng hơn 3.000 trường hợp so với ngày hôm qua. Tính từ 17 giờ ngày 20 tháng 9 đến 17 giờ ngày 21 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.692 ca nhiễm mới. Trong đó 5 ca nhập cảnh và 11.687 ca ghi nhận trong nước, tăng 3.019 ca so với ngày trước đó tại 34 tỉnh, thành phố. Có 6.835 ca trong cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 6.521, Bình Dương 3.609, Đồng Nai 590, Long An 254, Kiên Giang 134, An Giang 121, Tiền Giang 105, Tây Ninh 59, Cần Thơ 43, Đồng Tháp 27, Bình Định 22, Khánh Hòa 18, Đà Nẵng 15, Bình Thuận 15, Cà Mau 14, Bà Rịa, Vũng Tàu 13, Hà Nội 12, Hà Nam 12, Quảng Bình 12, Ninh Thuận 11, Bình Phước 11, Đắk Nông 10, Đắk Lắk 10, Phú Yên 10, Quảng Ngãi 9, Vĩnh Long 6, Hậu Giang 6, Thanh Hóa 4, Bạc Liêu 4, Lâm Đồng 3, Nghệ An 3, Quảng Nam 2, Trà Vinh 1, Bến Tre 1, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Bình Dương 2.199, Thành phố Hồ Chí Minh 1.350, Tây Ninh 27. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.330 ca ngày, như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 707.436 ca nhiễm, đứng thứ 47 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 156 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 7.189 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 702.972 ca, trong đó có 470.164 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 18 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Kon Tum, Thái Bình, Lạng Sơn. Có 3 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 348.220, Bình Dương 183.314, Đồng Nai 41.432, Long An 30.850, Tiền Giang 13.375. Về tình hình điều trị, trong ngày có 11.017 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 475.343 ca. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.133 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 3.210, thở oxy dòng cao HFNC 892, thở máy không xâm lấn 160, thở máy xâm lấn 838, ECMO 33. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB Việt Nam ghi nhận 240 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 184, Bình Dương 41, Kiên Giang 3, Bình Thuận 3, Long An 2, Khánh Hòa 1, Hà Tĩnh 1, An Giang 1, Đà Nẵng 1, Bình Phước 1, Tiền Giang 2. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 229 ca ngày. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam là 17.545 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 20 tháng 9 có 502.493 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 35.071.714 liều, trong đó tiêm một mũi là 28.288.007 liều, tiêm mũi 2 là 6.783.707 liều. Về việc một số địa phương xin rút ngắn khoảng cách tiêm 2 mũi vaccine AstraZeneca, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố căn cứ khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, WHO, hướng dẫn của nhà sản xuất và hướng dẫn của Bộ Y tế về tiến độ tiêm chủng, hiệu lực của việc bảo vệ khi tiêm mũi 2 để tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố về thời gian tiêm vaccine mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca tại các vùng đỏ, vùng cam ở thành phố Hồ Chí Minh. Lực lượng y tế thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên đơn cho toàn bộ người dân, trừ các trường hợp F0 đã được xác định trong 14 ngày gần đây và các F0 đã xuất viện, khỏi bệnh. Việc lấy mẫu cần lặp lại sau mỗi 2 ngày, làm liên tục 3 lần trong 7 ngày.